Hello, xin chào bạn và chào mừng anh em trở lại kênh Mobile Việt. Thì trong clip này mình sẽ chơi vị tướng Max cùng bộ trang phục là hiệp sĩ nhí anh em ơi. Vị tướng mới ra mắt 1 tuần và chỉ còn 1 tuần nữa thôi thì Max sẽ được bán bằng vàng với giá rất là rẻ, 13k8 vàng anh em ơi. Và mình nghĩ anh em nên mua vị tướng Max để trải nghiệm, bởi vì vị tướng Max là vị tướng có thể khắc chế được rất nhiều những vị tướng khác, lại còn có khả năng bay khắp bản đồ rất là sướng anh em ơi. Anh em nào thích cảm giác lái máy bay bà dạ không? Thích cảm giác là lái máy bay thì hãy chơi Max nhá. Ok. Rồi. Ở phía dưới là team bạn cướp bồ đỏ ghê quá. Kéo cả team sang anh em ơi. Kéo cả team sang này. Đó, điện giật chết không? Điện giật chết rồi không? Trời ơi. Tiếc quá anh ơi. Tí nữa thì được chiến công đầu. Đội hình team bạn trận đấy đầu này rất là rất là mạnh anh em ơi, toàn những game thủ bá đạo cả. Nhưng mà các bạn có thể thấy là đội hình team mình cũng có một bộ đôi rất là bá đạo. Đó là Daniel và Max, hai vị tướng có khả năng bay khắp cả đồ rất là sướng anh em ơi. Không biết là trận đấu này nó hấp dẫn như thế nào, nhưng mình nếu mà sự kết hợp của hai vị tướng, ví dụ là mình chiêu cuối bắt tướng địch xong là Daniel nhảy chiêu cuối ở người mình, không như thế thì bởi vì Daniel nhảy trúng địa điểm thôi, nó không bu theo tướng được. Đáng tiếc thật anh em ơi. Nói chung là sự kết hợp của hai vị tướng có khả năng bay khắp bản đồ rất là thú vị. Cả hai vị tướng đều có khả năng đi đường solo rất là tuyệt vời. Đó. Chạy đâu? Ủa, chạy đâu? Rồi. Đó. Thôi tìm bạn lên canh sớm quá. Thôi xong mình rồi. Rồi tớ treo luôn vào team B kìa anh em ơi. Gắt thật. Đúng là ăn một mạng là trả lại 2 mạng. Quá là nhọ anh em ơi. Đó. Chạy đâu? Khả năng khống chế của Max cũng rất là tuyệt vời với cái chiều thứ hai, làm choáng 2 phát liên tục. Còn cái khả năng gây sát thương chuẩn và giảm khả năng hồi phục máu. Nói chung sẽ khắc chế được Ryoma. Ryoma trận đấu này không hồi phục máu được anh em ơi. Khắc chế Ryoma, Pena, khắc chế Lượng Bố, khắc chế Lauriel. Nói chung là những vị tướng khả năng hồi phục máu. Đó, và khắc chế những món đồ hút máu của tướng địch nữa. Mặc dù chỉ có giảm 25% thôi, nhưng mà cũng rất là mạnh rồi anh em ơi. Thì xong phiên bản mới thì Max sẽ bị giảm sức mạnh anh em ơi, thực sự là rất là buồn. Max bị giảm một chút sát thương ở cái nội tại điện tích. Sát thương chuẩn anh em ơi. Sẽ khiến Max đánh sát thương chuẩn đỡ đau hơn này. Đánh sát chuẩn đến trụ đỡ đau hơn. Ok. Superman, bye bye, mình bay đây. Mấy thanh niên nhìn theo buồn cười vãi chưởng. Đó. Đó, sự kết hợp rất tuyệt vời của team Mi. Đấy. Anh em hãy quan sát xem đồng đội có xung quanh không, mình bật chiêu cuối lên thì đồng đội sẽ phối hợp với mình. Rất là hay. Cũng giống như là Daniel thôi. Vị tướng này thích hợp với mức danh mà anh em đã hiểu cách đánh rồi, là mức danh cao một chút, trung bình khá trở lên. Chứ mức danh thấp anh em chơi vị tướng này đồng đội không phối hợp thì cũng sắp mặt đấy. Giống như Daniel mà anh em ơi. Hay quá, chắc chắn là Murat chết rồi. Tiếp tục bù theo lại, chết lắm này. Một vị tướng khá là rẻ nhưng mà lại khắc chế được rất nhiều vị tướng mạnh. Thành ra là anh em nên mua trong đội hình.
mở giao tranh rất là tốt. Ok, tiếp tục cho đồng đội đang bắt Superman, nhưng mà có vẻ là Superman chạy mất rồi thì mình hạ cánh. Anh em nên quan sát cẩn thận nha. Nếu mà mình nỡ hoạt chiều cuối rồi mà tướng địch trong trụ ấy, mới máu mình còn ít quá, cảm giác là không ăn được, thì tốt nhất là hạ cánh. Không nên quá ham hố lao vào. Từ khi là những trường hợp mình lao vào chắc chắn ăn được mạng mình mới lao thôi. Đó, có những trường hợp mình chỉ là mở giao tranh ý, thì tốt nhất là anh em đừng lao vào. Còn trường hợp này thì mình lại càng ít máu thì thôi, hạ cánh cho an toàn. Ở cái máy bay phản lực của Max đó là một cái công cụ di chuyển rất là tốt, nhiều mục đích khác nhau anh em ơi. Hỏng rồi, mình hết máu rồi. Tôi cho cái cuối của mình thế này. Ok, cảm ơn. Tự nhiên lại có máu để chiến đấu. Rồi về đi các bạn ơi. 2 đổi 2 vào đấy. Ok, Murat này. Đâu rồi, thanh niên chạy mất rồi. Ở đây leo trên cao thì mình vẫn nhắc các bạn đó là phải thủ lên thật là tốt. Đặc biệt với những vị tướng như Max hoặc là Saniel, anh em sẽ thủ đường rất là tuyệt vời. Vì đa phần thời gian là anh em ôm đường của anh em. Có chiếc cuối anh em có thể là lên thủ đường rất là nhanh. Hoặc là có chiếc cuối thì anh em sẽ bay đến hỗ trợ đồng đội, chứ không cần nhất thiết phải đi theo đồng đội suốt. Trong quá trình đó thì chúng ta sẽ có nhiều thời gian farm hơn. Ok, mình sẽ bắt có một mạng nha. Ôi phải tông trụ rồi, thôi ăn luôn. Bay thẳng chết luôn anh em ơi. Rồi thôi xong. Thế đừng về. Thôi đừng đánh. Ở đây chơi thôi mà. Vào đây. Ủa có đội anh em ơi. Rồi ra play, trời ơi. Thôi đừng bạn ơi. Đừng bạn ơi. Ô ma này. Ui thủ tí cân đôi anh em ạ. Đấy, đứng tay bo với mình thì có mình ăn cả hai anh em ơi. Các bạn có thể thấy lượng sát thương chuẩn rất là mạnh của vị tướng Max này. Rồi đã úp mặt về sông quê ngay giữa nhà team bạn mà ăn được 2 mạng anh em ơi, rất là tuyệt vời. Gần ăn mạng được của Murat. Thế sao đầu hàng này kia. Rồi bắt đầu team lại xích mích rồi anh em ơi. Chán thật. Rồi mình cân cả bản đồ luôn. Nói đùa thôi, chỉ dọa thì thế thôi. Về các bạn ơi. Thực ra về cuối trận Superman thì không có quá nhiều tác dụng nữa. Đó thì mình có lợi thế hơn rất nhiều khi mà L'Oreal đã mạnh rồi. Nhưng mà L'Oreal chưa kịp mạnh thì đã chết rồi anh em ơi. Ok. Hít tim máu của Saniel nhỉ. Murat này. Không trúng kìa. Hay quá. Chết luôn. Không có lính thì mình sẽ không vào được anh em ơi, vì máu mình cũng rất ít. Nên bật chiêu cuối qua đấy thì cũng hơi phí. Tác dụng là soi mát thôi. Các bạn chú ý nha, khi các bạn bật chiêu cuối thì đồng đội cũng có thể nhìn được tướng địch nhá, chứ không phải riêng mình đâu. Nhiều bạn hỏi cái câu này thì hôm nay mình sẽ trả lời thắc mắc đó.
bật chiêu cuối soi mát cho cả đồng đội nhìn nữa, không phải riêng các bạn. Đó, thành ra một chiêu cuối là một chiêu rất có lợi thì để soi map rất là tuyệt vời. Ok, bay vào Superman. Mình chỉ đùa thôi, bởi vì bay vào chui chắc chắn là chết. Tôi nỡ ăn nhầm rồi thì chúng ta chỉ nói chung là lấy công cụ để bay thôi, và chúng ta có thể là hạ giữa được đường. Đây là cái biện pháp để chúng ta khắc phục cái tình trạng là ấn nhầm vào mục tiêu. Anh em chú ý nhá. Đánh mắc thì thực ra thì các bạn xem video clip của mình sẽ có khá nhiều kinh nghiệm đánh mắc, bởi vì nói chung hầu như là những cái tình huống là đều nói trong clip rồi. Nếu các bạn xử lý không hợp lý bằng vị tướng mắc này, cái chiêu cuối nó nhiều khi là một cái chiêu rất là vô cùng tai hại với các bạn. Rồi, lên này đồng đội không theo rồi. Ok, ôi team B kìa. Bó tay. Kiểu sao mới vừa đánh cái thì Slim lại chết rồi. Không lại trừ team. Nói chung là Timmy với dừng lại cãi nhau, thực sự là buồn có đi mà anh em ơi. Nó cãi nhau từ nãy đến giờ rồi, cứ đầu hàng mãi, rất là gắt anh em ơi. Rồi team bạn thì toàn những game thủ mạnh. Này, thôi rồi có khi là trận đấu không có phần thắng, mặc dù mình đã rất là khỏe rồi anh em ạ. Bởi vì nếu mà rank cao ấy mà chúng ta lại còn cãi nhau nữa thì thực sự là rất là khó đánh. Bởi vì rank cao người ta toàn đi team thôi, người ta phối hợp rất là chuẩn, thì mình suốt ngày cãi nhau. Rất là gắt, rất khổ những người đi thành đơn như mình. Ok, có mạng rồi. Đó, mắc rất là khó chịu khi mà kích hoạt chiêu cuối, đốt sát thương chuẩn liên tục. Từ từ bình tĩnh nào, thủ cái trụ đã các bạn ơi. Đó, lại đánh nhau rồi. Ok, TB có hồi sinh, hay quá. Tiếp tục đuổi theo. Đấy. TB kết hợp với Slim, đó là một cái sự kết hợp rất tuyệt vời. Mà anh em có vẻ là mày chửi nhau quá, thành ra là trận đấu đó không đẹp mắt cho lắm. Dạo này mình đi đơn thì toàn cái tình trạng đó thôi anh em ơi. Thứ nhất đó là các bạn tranh lên. Thứ hai là các bạn cứ chửi nhau trong trận đấu, chửi nhau xúc vật, rồi chửi nhau là chó. Thực sự rất là buồn như vậy. Cứ nói chung là vô văng cái lời lẽ thô tục với nhau, xúc phạm nhau, thành ra là sẽ mất tinh thần đoàn kết. Mất tinh thần đoàn kết thì trận đấu tỷ lệ thua rất cao. Và đánh mắt thì anh em cứ lên cái combo đồ kiểu này thì rất là mạnh nhá. Combo full tank mà có 2 đồ chuẩn áo băng áo lửa là các bạn rất ok rồi. Sau đó anh em cứ lên full tank cho mình. Rồi, rất là khỏe khi có Timmy, Serial. Ok, đuổi theo. Rồi, tiếp tục đuổi. Giết bằng được tunnel thì bạn thôi. Công nhận pha đấy Slim chết hơi ngáo một chút xíu. Không sao, mình còn rất là trâu. Đó, suy hụt nha bạn ơi. Móc theo tô lé. Cẩn thận bạn ấy. Thổi cái chiêu 1 vào là chết luôn anh em ơi. Cái lượng giáp này của mình là giáp phép nhá. Đây là còn máu thì còn hơn 1000 thôi. Rất nguy hiểm, dính chiêu 1 của Superman là chết luôn.
Rồi chúng ta sẽ bắt chủ lực của team bạn. Sau khi Murat bị bắt thì chắc chắn team bạn sẽ không còn gì để đánh nữa đâu. Ok, Superman cho đắp mặt vào tường đấy. Ok, đẩy lên các bạn ơi. Kệ Superman thôi. Superman bây giờ sẽ không còn ý nghĩa nhiều nữa rồi. Đó, hồi rất nhiều máu. Mà trụ bắn mình hơi rát. Thôi đôi xíu. Ok, với cái lượng sát thương chuẩn thì mình sẽ kết thúc trận đấu đây anh em ơi. Đó, thỉnh thoảng đánh vào trụ một phát. Đấy, thì nó sẽ đốt sát thương chuẩn lên trụ. Rất là hay, khả năng phá trụ của Max. Ok, một trận đấu khá là vất vả và video clip của mình đến đây hết rồi. Xin chào anh em và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo. Bye bye. Hãy subscribe YouTube Liên Quân để được xem những nội dung chính thống.